Trải qua hàng ngàn năm, các làng nghề lụa truyền thống của Việt Nam vẫn được bảo tồn và phát huy, mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc. Tiêu biểu có thể kể đến làng lụa Vạn Phúc nằm tại quận Hà Đông, Hà Nội và làng lụa Nha Xá thuộc huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam. Làng lụa Vạn Phúc nằm tại phường Vạn Phúc, quận Hà Đông, cách trung tâm Hà Nội hơn 10 km, với bề dày lịch sử hơn 1.000 năm. Vạn Phúc còn được gọi là làng đỏ, làng cách mạng khi là nơi nuôi giấu nhiều cán bộ chiến sĩ của ta thời kỳ kháng chiến. Vạn Phúc nếu mà nói về lịch sử cách mạng ấy thì ở Vạn Phúc là nơi đã nuôi giấu từ Bác Hồ này, rồi ông Trường Sinh này, Nguyễn Văn Cừ này, ông Nguyễn Lương Bằng này, ông Xuân Thủy này, rất là nhiều. Nói chung là cán bộ của nhà nước mình thời Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa là gần như là ở Vạn Phúc hết, cũng là nơi họp Sứ ủy Bắc Kỳ mà đầu tiên Vạn Phúc này, in báo Cứu Quốc cũng ở đây này. Thế về lịch sử làng nghề thì về làng nghề thì luôn luôn là các bác tự hào là với một làng nghề có tính đến nay là gần 1.200 năm, từ năm 868 là vào thế kỷ thứ 9 thì nó khoảng là 1.700 bao nhiêu năm đấy. Sau này các bác đi đến đâu cũng bác rất là tự hào về quê hương Vạn Phúc. Nằm bên bờ sông Nhuệ, làng lụa Vạn Phúc ngày nay vẫn còn giữ được ít nhiều nét cổ kính của những làng quê ngày trước, như hình ảnh cây đa cổ thụ, giếng nước, sân đình. Bên cạnh đó, Vạn Phúc còn gây ấn tượng với du khách tham quan bởi con đường ô rực rỡ sắc màu và bức tường bích họa. Chắc chắn khi đến đây, du khách sẽ không thể bỏ qua địa điểm check-in tuyệt đẹp này. Đặc biệt, du khách còn được khám phá đa dạng sản phẩm lụa với nhiều kiểu dáng, mẫu mã do các nghệ nhân của làng nghề thiết kế. Làng lụa Vạn Phúc tập trung sản xuất và phát triển các loại lụa như lụa vân, lụa satin, lụa hoa, lụa gấm, lụa tơ bóng. Trong đó, lụa vân nói riêng và lụa Vạn Phúc nói chung có đặc điểm ấm áp vào mùa đông và mát mẻ vào mùa hè. Cùng với đó, các hoa văn trang trí trên vải lụa rất đa dạng như mẫu song hạc, mẫu thọ đỉnh hay mẫu tứ quý. Trải qua nhiều biến chuyển thăng trầm, nghề dệt lụa ở làng Vạn Phúc vẫn được giữ gìn như truyền thống ngàn đời. Hiện tại, làng vẫn còn nhiều hộ gia đình theo đuổi nghề dệt lụa này. Hiện nay là nó có khoảng 70 gia đình là sản xuất. Kinh doanh nó là các cửa hàng kinh doanh là 110 đấy, với 135 khung dệt. Đấy. 135 khung dệt. Tổng sản lượng ước tính là mỗi một năm là khoảng 1,2 triệu mét. Làng lụa Nha Xá là làng nghề lâu đời nổi tiếng tại Việt Nam với hơn 700 năm tuổi, tọa lạc ở xã Mộc Nam, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam. Tuy nhiên, phải đến năm 2004, Nha Xá mới được công nhận là làng nghề dệt truyền thống. Đến bây giờ thì được công nhận là làng nghề truyền thống. Thì bắt đầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam ký xác nhận, có giấy chứng nhận từ 18 tháng 10 năm 2004. Và từ đó thì làng vẫn duy trì và phát triển cái nghề dệt truyền thống của quê hương. Khi đến với làng Nha Xá, du khách vừa được thưởng thức cảnh đẹp của một làng quê mang hình ảnh đậm chất đồng bằng Bắc Bộ, vừa có thể khám phá quy trình dệt lụa ở xưởng sản xuất và chọn mua cho mình những tấm lụa đẹp nhất. Mỗi nghệ nhân nơi đây đều dành tất cả tâm huyết, tình yêu vào quá trình tạo nên sản phẩm lụa. Do vậy, lụa Nha Xá luôn mềm mại, óng ả, có tính thẩm mỹ cao với nhiều hình dạng hoa văn độc đáo. Hiện nay, nhiều hộ dân trong làng vẫn gắn bó với nghề dệt lụa. Thế thì trong thôn hiện tại đang có 267 hộ, thì chắc chắn nó sẽ có 200 hộ đang sinh sống bằng cái nghề truyền thống. Với tổng số máy hiện có bây giờ gần 300 máy dệt, một năm một tuần đầy đủ các mặt hàng phục vụ cho cái nhu cầu của thị trường.
trong thời gian tới, Nha Xá sẽ hướng đến kết hợp phát triển làng nghề với bảo vệ môi trường để xây dựng thương hiệu dệt bền vững. Làng sẽ sử dụng những chất liệu đến từ thiên nhiên như cánh kiến, lá trầu không, lá bàng để nhuộm lụa tơ tằm. Chắc chắn vẻ đẹp quyến rũ, thướt tha của tấm lụa Nha Xá sẽ để lại ấn tượng sâu đậm cho các lái buôn và du khách thập phương khi ghé thăm. Nếu có cơ hội, bạn hãy đến trải nghiệm tại hai làng lụa nổi tiếng này nhé!